在众人共同努力下，至阳至烈的奇幻之地阳谷古坛以筑石碑，它强大的力量令妖冥震惊，拦截天妖皇族的时机。 Cũng trong lúc này, ở tại bên ngoài Đông Long đảo, tại không gian hư vô bây giờ đã xuất hiện rất nhiều thuyền chiến đang bao vây bên ngoài. Giờ khắc đó, chỉ thấy hàng nghìn thuyền chiến mang theo những khẩu đại pháo, chỉ trực chờ tấn công vào hòn đảo nhỏ đang bị bao phủ bởi một quả cầu nhỏ. Đứng ở vị trí trung tâm chính là Hỏa Chiến trưởng lão và Thiên Huyền trưởng lão, thủ lĩnh phiến quân của Tam Đại Long đảo. Đứng trước trận chiến đang có lợi thế, bọn chúng bây giờ đang vô cùng đắc ý vì mục tiêu sắp được hoàn thành. Chứng kiến sự tình này, Trúc Ly cùng với Hắc Kình lập tức lao ra ngoài ngăn cản mấy tên kia lại. Thế nhưng, cái tên Hỏa Chiến lại rất kiêu ngạo. Đầu tiên, hắn cho người mang gã thị vệ của Đông Long đảo tới, sau đó hắn liền dùng tay hút lấy năng lượng trong cơ thể gã thị vệ kia với vẻ mặt khoái chí. Đứng trước hành động ngang ngược ấy, một tràng võ mồm giữa hai bên cũng liền diễn ra. Nhìn hai gã bán thánh kia, Trúc Ly thanh âm vang lên quát: "Lá gan của các người cũng to quá rồi, vậy mà lại dám xuống tay với Long Hoàng bệ hạ. 3 vị Long Vương đại nhân mới là vương giả, các ngươi từ chỗ nào tìm về một con nhóc mà cũng đòi thống nhất Thái Hư Cổ Long sao? Xem ra dưới sự thống trị của Tam Đại Long Vương, các ngươi đã quên mất tục quy rồi. Thiên Huyền, không cần nhiều lời, nhanh chóng giải quyết bọn họ. Thời khắc Đông Long đảo phản kích cũng sắp đến, chúng ta phải mau trở về. Muốn diệt Đông Long đảo, Tam Đại Long đảo các ngươi còn chưa đủ trình, đợi Long Hoàng đại nhân cường đại, Tam Đại Long đảo nhất định sẽ bị diệt. Vậy cũng phải xem các ngươi có thời gian để làm điều đó hay không đã." Lời của Hỏa Chiến vừa dứt, một chưởng từ xa đánh về phía Hắc Kình, kình phong kinh khủng trực tiếp xé rách hư không, nhanh như chớp đánh tới. Chỉ trong nháy mắt, đòn đánh kia đã đập trúng vào người Hắc Kình, khiến hắn bị đập văng ra xa, trên miệng lập tức thổ huyết. Đánh ra một chưởng này, Hỏa Chiến vẻ mặt đắc ý nói: "Một tên nhãi nhép cũng dám ở trước mặt bản trưởng lão hô to gọi nhỏ sao?" Trúng đòn nghiêm trọng, ánh mắt Hắc Kình lập tức đỏ lên, thân thể mang theo năng lượng cũng liền dâng lên. Sau đó, thanh âm hắn vang lên quát: "Một đám vô liêm sỉ!" Nghe được thanh âm này, Hỏa Chiến cười lạnh, bàn tay vung lên nói: "Lấy mạng tất cả đám người này đi, một tên cũng không để lại." Lời hắn vừa dứt thì phía bên kia, Trúc Ly trưởng lão nổi giận, đấu khí trong cơ thể bùng nổ, một quyền đánh ra, mênh mông đấu khí hội tụ thành một con cự long khổng lồ, dài tầm trăm trượng, lập tức phóng ra công kích Hỏa Chiến. Đối diện với nó, Hỏa Chiến thân thể nhanh chóng bành trướng, lập tức biến thành trạng thái bán long để chiến đấu. Chỉ thấy hắn ngửa mặt lên trời giống một tiếng, thân hình như một viên đạn bắn tới, một quyền hung hăng đánh vào cự long năng lượng, biến nó thành hư vô. Đánh tan hư ảnh kia, Hỏa Chiến đắc ý nói: "Trúc Ly, bây giờ trong người ngươi có thương tích, làm sao có thể đấu lại lão phu đây?" Dứt lời, Hỏa Chiến hóa thành bộ dáng bán long đạp một cước vào hư không, thân hình liền quỷ dị xuất hiện phía trên Trúc Ly trưởng lão. Móng rồng khổng lồ cực kỳ sắc bén, mang theo kình phong hung hăng đánh xuống. Đối diện với nó, Trúc Ly trưởng lão trên người hiện lên một bộ giáp trụ hình rồng, trực tiếp va chạm trực tiếp với móng vuốt của Hỏa Chiến. Khi Trúc Ly trưởng lão cùng Hỏa Chiến đang giao chiến, thì Thiên Huyền đã ra tay tàn sát, mỗi lần vung tay áo lên đều có người bỏ mạng. Chứng kiến tràng cảnh ấy, trong mắt Hắc Kình nhất thời bộc phát ra một cơn lửa giận quát: "Lão tử liều mạng với ngươi!" Dứt lời, Hắc Kình một quyền đánh bay hai thân ảnh vừa đến gần hắn, bàn chân đạp mạnh vào hư không, thân hình như chớp bay về phía Thiên Huyền. Thấy thế, lão giả kia bàn tay nắm chặt, một đám long lân lập tức hiện ra rồi mỉa mai nói: "Lực lượng như con kiến cũng dám ở trước mặt lão phu kêu gào sao?" Dứt lời, bàn tay hắn vung lên cùng Hắc Kình mạnh mẽ va chạm, uỳnh một tiếng, không gian nơi này như dao động. Sau đó, khi kình khí bắn ra, một vụ nổ bạo phát, Thiên Huyền bị hất ngược lại, đồng thời Hắc Kình thì bắn ra xa, trên miệng liền thổ huyết. Nhân lúc Hắc Kình chưa kịp phản xạ thì phía xa, Hỏa Chiến đã lao tới tung tiếp hàng trăm quyền lên người hắn, khiến Hắc Kình xương cốt gãy vụn. Cuối cùng là một đòn kết liễu, Hỏa Chiến vung tay, hắn liền đập bay cơ thể Hắc Kình xuống mặt đất, làm khói bụi mịt mù. Khoảnh khắc sau đó, ánh mắt Hắc Kình trở nên mơ hồ, trong miệng lẩm bẩm nói: "Thực sự phải bỏ mạng ở đây sao?" Lời vừa dứt, bàn tay Hắc Kình nắm chặt lại, hắn cố gắng gượng thế nhưng cũng chẳng được nữa. Thấy vậy, Hỏa Chiến đắc ý nói: "Yên tâm, sau khi lấy mạng ngươi xong, ta sẽ quăng ngươi vào trong long mộ, coi như cho ngươi một nơi yên nghỉ." Dứt lời, Hỏa Chiến ném thẳng cơ thể Hắc Kình vào trong không gian mà hắn tạo ra để giam cầm. Bên cạnh là Trúc Ly bị trọng thương cũng đang cố gắng giãy giụa, thế nhưng đáng tiếc cả hai đều không thể thoát ra được. Sau khắc đó, chỉ thấy Hỏa Chiến tra tấn Hắc Kình, hắn ta giơ bàn tay lên rồi đạp vào gương mặt, tiếp theo hàn quang bắt đầu lưu chuyển, hắn định nghiền nát Hắc Kình, khiến anh ta phải ra đi trong đau đớn. Bên cạnh, Trúc Ly trưởng lão giận dữ hét lên nói: "Hỏa Chiến, nếu ngươi dám lấy mạng hắn, Long Hoàng bệ hạ sẽ không buông tha ngươi đâu. Long Hoàng bệ hạ, phải xem cô ta có sống sót sau khi bị Tam Đại Long Vương liên thủ tấn công hay không đã." Lời vừa dứt, bàn tay hắn liền bóp chặt lại, khiến Hắc Kình đau đớn. Vừa làm hắn vừa khoái chí nói: "Đúng là một tên ương ngạnh,
Nhưng thật đáng tiếc, người đã ở sai trận doanh rồi. Người cứ yên tâm, sau trận chiến này sẽ không có ít người đi theo ngươi. Nói xong, bàn tay hỏa chiến lại một lần nữa siết chặt. Còn Hắc Kình dường như sự sống trong mắt anh ấy đã gần cạn kiệt. Thế nhưng cũng đúng vào lúc đó, một tiếng ầm ầm trong hư không bất chợt nổ vang. Ngay sau đó, một bàn tay khổng lồ từ đâu đã chụp tới. Tích tắc sau, bàn tay đó đã điểm lên đầu của hỏa chiến. Thanh âm vang lên hỏi: thả người ra, nếu không thử xem ta nhanh hơn hay ngươi nhanh hơn. Ta đếm đến 3, chúng ta cùng nhau thả, thế nào? Được thôi, lời Tiêu Viêm vừa dứt thì hắn cùng Tiêu Viêm đồng thời buông tay, chớp mắt đã thấy hỏa chiến thuần di rời xa khỏi đây. Đến đây, Tiêu Viêm đỡ lấy Hắc Kình. Trong lúc mơ hồ, Hắc Kình nhìn thấy Tiêu Viêm thì vui mừng nói: Tiêu, ngươi là Tiêu Viêm sao? Nghe vậy, Tiêu Viêm khẽ gật đầu, đỡ lấy Hắc Kình. Còn phía bên kia, hỏa chiến sau khi hoàn hồn thì liền cất lời hỏi: vị băng hữu, đây là chuyện của tộc Thái Hư Cổ Long, mong rằng băng hữu không nhúng tay vào. Tam Đại Long Vương đang cách nơi này không xa, nếu như xuất hiện động tĩnh lớn, các hạ cũng không thoát được đâu. Nghe vậy, Tiêu Viêm không thèm đáp, anh ấy liền vung tay giải thoát cho Trúc Ly trưởng lão đang bị trói buộc trong không gian đỏ sậm. Thấy Tiêu Viêm, Trúc Ly giật mình hỏi: tại sao ngươi lại tới đây? Chuyện ở đây rất nguy hiểm, người mang Hắc Kình đi mau, ta sẽ yểm trợ. Muốn chạy sao? Đâu có dễ dàng như vậy. Vị băng hữu kia, đây chính là cơ hội cuối cùng của ngươi. Thực lực trung cấp bán thánh cũng dám ở trước mặt ta dương oai sao? Tiêu Viêm nhíu mày, bàn chân bước về phía trước một bước, thân hình trong nháy mắt liền biến mất. Nhìn thấy vậy, sắc mặt lão giả nhất thời đại biến, thân hình hóa thành một đạo lưu quang vội vàng lui lại. Tuy nhiên, chỉ trong nháy mắt, bên trong hư không hư ảnh, một bàn tay đã hiện ra rồi bổ thẳng xuống đỉnh đầu của hỏa chiến. Nhất thời, khoảnh khắc ấy làm hỏa chiến chỉ biết giữ người, chờ đợi bàn tay đang ập tới. Cùng lúc đó, âm thanh lạnh như băng truyền ra từ trong không gian quát: chỉ cần ngươi cử động lập tức bỏ mạng. Nghe vậy, hỏa chiến sợ hãi, thanh âm khàn khàn từ trong miệng truyền ra nói: Ngươi là cường giả đấu thánh sao? Lời hắn còn chưa dứt thì Tiêu Viêm đã nắm lấy đầu của hắn, ngón tay điểm nhẹ lên trán làm hỏa chiến như bị làm choáng đứng đơ người. Làm xong rồi, Tiêu Viêm mới mang theo hỏa chiến đi đến bên cạnh Hắc Kình, rồi ném về phía Hắc Kình nói: tên này tùy ý ngươi xử lý. Nghe vậy, Hắc Kình cũng đứng hình mất 5 giây mà không hiểu chuyện gì. Một bên Trúc Ly trưởng lão cũng giật mình kinh ngạc, tạm thời á khẩu. Còn Thiên Huyền thấy cường giả bán thánh, hắn khôn ngoan lập tức quát lớn: rút lui, tất cả mau chóng trở về. Nhìn thấy vậy, Trúc Ly trưởng lão cả kinh, vội vàng nói: Tiêu Viêm, đừng cho bọn họ chạy thoát, để báo tin cho Tam Đại Long Vương. Tiêu Viêm gật đầu cười, chưa cần anh ấy động thân thì phía xa, Yêu Minh dẫn đầu đoàn người đã chặn đầu mấy tên của Tam Đại Long đảo lại. Chớp mắt, chỉ thấy Yêu Minh một tay phóng ra, đã tóm được tên kia rồi cười nói: lão già này thật giảo hoạt, chỉ là trung tâm bán thánh đã gây sóng gió như vậy. Dứt lời, Yêu Minh liền ném thân thể của Thiên Huyền đang bị trói lại về phía Trúc Ly. Bên cạnh, Tiêu Viêm cười nhẹ nói: đây chính là tộc trưởng của Cửu U Điện Minh Mãng tộc, Yêu Minh. Cái gì? Ta nghe nói Tam Đại Long đảo hợp tác với tộc Cửu U Điện Minh Mãng để đối phó với Đông Long đảo chúng ta. Tại sao? Vị trưởng lão này đừng lo lắng quá, đó chỉ là lúc trước mà thôi. Ta đã nhận lời Tiêu Viêm huynh đệ tới đây trợ giúp các ngươi. Tốt rồi, đi, chúng ta đến Đông Long đảo trước rồi nói. Dứt lời, Trúc Ly liền cùng mọi người thuần di biến mất. Và liệu rằng tiếp theo diễn biến sẽ còn gay cấn thế nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.